Ủa đây này à? Cái này 7 ngày tuổi rồi chị. Cái này được 3 ngày nữa. 3 ngày. Lên lên. 5 tuổi. Cái này tụi nó uống gì nhỉ? Chưa, nhưng con này là một con kia là chị. Uống một con. Đây là có con chị. Này chỉ có 3 con. Cái này con kia trong máy phải không? Chúng ta để này nhỉ. Hay có mấy con nhỉ? 3 con à? Rồi cái em bắt này nhé. Để lấy đâu chị. Nó còn non lắm kìa. Cái này mua đặt của là một con tầm bao nhiêu cân chị? 3 cân à? Con tấm cháu nó lớn đặt. Cái con này. Cái này là con. Của em là hết 2 nhầm 300 triệu. Hai con được chưa?
Mà con đang gì chị ơi? Con à? Là nhấp nhặt. Nó nóng quá đi, nó nóng quá. Qua. Lấy con nào con vậy? Cái này đàn á, cái này không? Ơi. Cái là tô mãi không? Vâng, hắn con bữa nào đã con thêm một con ạ cho nó bắn tẻ lưới ạ con này con máy thì vào bánh hết nghĩa là nó để bắn chưa biết để nó lớn tí không này cái này máy cái này chắc là nó lớn tí đây đây nó lớn năm con lấy đâu kệ má có thể ăn này con nào con này còn bao nhiêu con đấy còn bao nhiêu con đấy rồi bây giờ này cái này mọi người là con em ơi là bán hai chị một con năm chị em hai con chị hai con xin chào đây là con không đây là con không đây là con không chị lấy mà để nó không chắc bắt chưa đấy bắt đi đấy bắt đấy đấy đúng rồi đấy đúng rồi đây rồi hai bốn sáu tám mười hai nào con ôi cái là cái này đá thì bây giờ các bác nhá là đi đường xa nó nóng thì để lâu đi vâng cái này về nhà đây đâu có chắc 2 ngày 3 ngày 3 ngày còn 16 con lấy quay tốt đấy rồi bắt đầu đi vâng vâng cái này cái này là cái gì ạ chị cắn thịt vâng
một nghìn hơn nghìn quả. Cháu tự trả đấy nhá. Vâng, thế thì vẫn đã xem đấy. Đấy, quả. Chú cắn được ạ. Đấy, xong rồi. Trong này. Nó sẽ phải đây này. Một chút đấy. Đang mưa thì hơi bẩn. Cái này được. Riêng ngoài này có mấy trăm quả chứ nhỉ? Trong còn không thiếu. Trong rất nhiều đấy. Vâng. Xem ạ. Cháu tự nhặt nhá. Dạ, vâng, cháu hết nhá. Vâng, để các xong rồi chúng ta đi tiếp ạ.
giờ đó giờ đừng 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 Quay bạn có bọc lấy cho bạn lấy cái chỗ của tao bốn mươi ta sáu bọc lấy chỗ tao được bạn đặt đặt sợ với chị trong chị cháu ăn rồi vào vào cái gì chị cái bối rồi
Đây là đến hả chị? Nên thì thế rồi chị nuôi gần 1 năm rồi đấy. Vâng. Em bây giờ em lấy với chị là 4 năm đến 50 con chị ạ. Thế chị lấy giá thế nào ạ? Bình thường thì bán lẻ thì chỉ bán 90 nhưng mà lấy nhiều như vậy thì chị sẽ bớt cho thì chị bán giá 70 70 ạ. Nếu mà đồng nhất thì đấy. Vâng vâng, thế 70 được chị ạ. Thế chị ra ngoài cân lồng cho em xong rồi bắt chị. Ok vâng. Vâng, chị ạ. Đúng rồi. Chị gọi em đây luôn. Vâng. Được 49 cân. Vâng, chị ơi. Bốn bốn cân chị ạ. Chị ạ. Có gì lại nữa. Vâng, em ạ. Cảm ơn chị nhé. Anh chị ơi. Đi, vâng, cái nào ạ? Cà phê. Cà phê cho bé, bé. Có 5 cân 6 chị nhé. Có 5 cân 8 chị ạ. Được, được, 8 rồi. Mua đi. Ba cân 6, 100.000 ạ.
Ra nhanh ơi. Đây con. Anh lấy trong máy à? Máy. Máy à? Để em Buộc cái đây. cái máy nó bên 6 bên 7 bên 8. Ra đi. Cầm cái máy đồ, con này cầm cán ơi. Cán ơi. Cái gì này ạ? Cán con này cái máy còn ba cái máy thôi, lại thế. Ba cái máy. Lấy cái máy này. Con này 150 nha. Lại lên ơi. Cảm ơn em. Cái gì này? Con này.
vàng này là chị nói thật là không như màu vàng mà khoai bán ở dưới xuôi đâu. Bởi vì khoai là khoai tự nhiên là chị là không dùng một cái này nhưng loại bưởi phải không? Khoai bưởi đỗ đấy. Khoai bưởi đỗ không phải là khoai mật. Bây giờ chị phát lên có phải dọn hết đống dây này không chị? Có chứ, chị dọn dây xong rồi tí để cho chị dọn dây. Dọn dây thì mấy ấy, em chị. Em chị dọn dây lên kia xong thì mới được cho cày xong em đi theo chị cày em nhặt. Dạ. Vâng. Em chào chị. Bác ạ. Em đang khoai mà. Đúng rồi. Hôm nay chị khoai ở khoai. Em đi ạ. Vâng. Bây giờ đi ra hộ cô kia đi mua. Thì hai chị em chị dọn thì hai cô đi đâu nào ôm được nhiều hơn nhé. Em này. Ôm nhiều hơn thì tí được nhiều củ khoai hơn. Còn hai lỗ này ba lỗ. Lấy không? Hết rồi. Cái đi mấy giờ cô? 2 giờ. 2 giờ. Vẫn chưa thấy củ nhỉ? Có hay không? Nhiều cái to phết em. Khoai đây mà nhảy nhỉ? Vâng, tí nữa có 1% mới ạ. Nó nhiều thật đấy. Trước đây. Củ to của bé nó không ấy thêm nó kiểu khoai. Là quả to thật đấy, củ to thật đấy. To tướng luôn. To là đúng vậy. Em là lấy khoai là cũng chọn to đều đẹp. Cái mùi này chị lấy tính là khoảng 70 à? Của em rồi tất cả. Thế chị tính tiền em này trước. Thế mai khoai ngon ủng hộ chị. Thấy không? Có. Em về trước anh nhá. Mai đến hàng ủng hộ chị nhá. Cái này nó chỉ trồng một lứa từ tháng 8 đến tháng 2 này, trồng chỉ có lá thôi, nó có củ thôi, nó có củ ấy, nó chỉ ra cái dễ như thế này. Nó có củ to như thế đâu. Nên mình trồng chỉ lấy cái lá của nó để sau làm trồng thì làm giống thôi, với lại lá để chăn nuôi. Ngày xưa trồng nuôi lợn nái nên là cái củ này rất là to đẹp luôn chị. Đấy, trồng tháng 2 đến tháng 8 củ đều như này, mùa hè là nó không lên đâu. Nó chỉ có mất cái dây không à? Nó nắng nó tốt tây luôn. Mùa đông thì nó kiểu là. Đấy, đầy luôn. Sợ chị em mình không phải ngon kia được. Được. Chị bỏ trên khay luôn. 2 cả. Nặng đấy. Sao đến nó đánh. Đánh chặt
đào đi được 6 sọt, sọt chỉ lấy 150, 150 sọt ạ. Cái này 900. Vâng, cô đi mua may mắn mai tí mua. Em bị chị, chị lấy 2 3 5 6 7 8 900 của. Vâng, đi bán thế nào xong mai được ít của chị nhá. Dạ dạ vâng, em nói lại có chị ạ. Đi bán thế nào nhá. Dạ. Con đi dâu. Anh ơi, để phát hiện vâng. Không có bạn cái gì không. Hai người có thể đi ăn cái em quá để ôi cái này nhá. 5.000 quả. Cái này cái gì ạ? Bé ngon, bé ngọt. Bố chưa thế rồi. Em muốn cắt qua. Cái này bây giờ có nhá. Mẹ em ơi, các bạn em nhá. Chị lần 5 cân rồi. Chị cắt được chưa? Chị cắt được. Em bao nhiêu? Chị cắt được. Bây giờ phải bắt đây. Bên kia này. Đây, đây. Vâng, em một tí. Phải đâu? Phải đâu? Đâu cắt. Chơi của chị 5 cân ạ. Vâng. 5.000 ạ. Cái này là một cân rưỡi nhá. Túi này 2 cân ạ. Chưa phải cân chưa? Phải cân chị nhá. Phải đi gì nữa? Ủa nào, lấy cái nào? Đi của 3 bác cân ạ. 8.000 ạ. Đi lấy cái dạ. Dạ, cho chị. Vâng. Đấy chưa? Đấy. Ôi, cái nhà đi rồi về trên đâu? Hết rồi. Tại sao quay ngắm đây quá. Nhà này quay cho đây. Lấy cái này bác. Ôi, nhanh nhanh. Rồi. Cái này có cắt không? Gần 7. Gần 5 cây. Cái hai cân chưa? Vâng, đây rồi. Chị quay cân ạ. Vâng, 2.000. Bán quay cho khách. Đấy đi, cái được 4 cân rồi, tí nữa 4 cân rồi. Dạ đúng rồi. Mình cùng chia nhau ấy. Nhiều người mua quá. Người có hỏi. Còn cái này là cho bài mà, bài thôi. Chỗ nào cũng chỉ có. Đắt đâu mà đi chân nhau gì chết. Còn. Không có chơi. Bỏ đâu. Bài. Mỗi
toàn luôn. Thế lắm nhỉ. Bằng thế này. Đây chị em không? Chạm nhỉ. Đây tập quá. Ok của nó. Cấm gì vậy? Cháu bây giờ nó phải ý. Ăn được có nên là có. Trời ơi về nhà. Ok, em thấy rồi. Của bạn ai bắt? Đây của bạn. Bánh ngon, bánh Đồng anh bắt ra. cái này nhá, cái đồng. Hãy chơi. Còn có anh gọi là có đi. Có nhiều lắm không?